Bánh tằm Vân dùng khoai mì tươi tự xay và hấp bằng nồi áp suất, lần này rất là ưng ý. Bánh dẻo và dai vừa khéo, đặc biệt là để trong tủ lạnh ngày hôm sau ăn vẫn ngon. Vân mời các bạn cùng vào bếp làm món ăn tuổi thơ với Vân ha. Cách gọt vỏ và xử lý khoai mì sao cho an toàn, không sợ bị ngộ độc, các bạn xem ở video mì xào dừa. Vân đã quay rất rõ các bước ở đó rồi. Ở giữa khoai mì có sợi tim khoai rất là cứng. Vân bỏ hết phần tim cứng, chỗ nào sâu sùng cũng cắt bỏ luôn và cắt nhỏ để xay cho dễ. Vân dùng khoai mì tươi và tự xay bằng máy sinh tố để bánh tươi ngon hơn. Nhưng nếu không có thời gian thì các bạn mua khoai mì đông lạnh, xả đông rồi làm. Đây là khoai mì đã được chia ra làm 3 phần để làm bánh tằm có 3 màu. Mỗi phần này là 300 g khoai mì là 2 cúp. Vân hái hoa đậu biếc tươi để lấy màu xanh pha bánh. Nếu dùng hoa khô thì dùng tối đa 2 muỗng canh hoa khô là đủ đậm cho phần khoai 300 g ha. Nếu muốn nhạt hơn màu xanh của Vân thì làm ít hoa lại. Hoa tươi Vân ngắt bỏ đi phần đài và nhụy hoa, chỉ lấy phần cánh hoa màu xanh để lấy màu. Lặt bỏ đài và nhụy hoa rồi, phần cánh hoa Vân đông được khoảng 3/4 cúp như vậy. Ngâm hoa trong nước sôi 5 phút như chế trà vậy là ra nước màu xanh tự nhiên của hoa đậu biếc. Lọc qua rây để bỏ xác hoa là thu được phần nước màu. Vân dùng 1/4 cúp nước hoa đậu biếc cho 300 g khoai mì. 1/4 cúp nước màu lá dứa. Các bạn bấm vào link ở trên để xem cách lấy màu lá dứa ha. Màu còn lại là màu trắng tự nhiên của khoai. Vân dùng 1/4 cúp nước uống, tức là 4 muỗng canh. Đầu tiên là Vân sẽ làm phần bánh tằm màu trắng tự nhiên của khoai mì. Cho tất cả vào cối máy xay. 300 g khoai mì nè, 1/4 cúp nước, tức là 60 ml nước, 3 muỗng canh đường. Đong bằng với miệng muỗng đong như vậy là 15 g đường. 3 muỗng canh đường là 45 g. Cho hết nguyên liệu vào và xay cùng với khoai. Khoai được xay mịn thì các nguyên liệu cũng được trộn đều với nhau luôn. 3 muỗng canh bột năng. Gạt cho bột bằng với miệng muỗng đong như vậy là mỗi muỗng khoảng 10 g bột. 3 muỗng như vậy là 30 g bột năng. Đừng quên cho vào tí xíu muối cho bánh có vị mặn mà ha. Nước cốt dừa đóng lon thường bị lắng ở dưới đáy lon nên trước khi dùng phải khuấy cho nước dừa trong lon cho đều trước. Như vậy. Vân dùng 2 muỗng canh nước cốt dừa. 2 muỗng canh nước cốt dừa là 30 ml. 1 muỗng. 2 muỗng. Cho máy quay từ tốc độ nhỏ nhất, rồi tăng dần và tăng cao nhất. Xay cho đến khi nào thấy khoai thật là mịn thì tắt máy. Vân xịt dầu khuôn hấp bánh để lấy bánh ra cho dễ. Đổ hỗn hợp bánh đã xay mịn vào 2 khuôn sao cho đều nhau. Dàn cho bột được bằng phẳng trên bề mặt như vậy ha. Bây giờ đến phần hấp bánh. Cho cái vị hấp này vào nồi, đổ vào 1 cúp nước. Đây là cách hấp bằng nồi áp suất nên không cần dùng nhiều nước, chỉ cần 1 cúp là đủ hơi để làm cho bánh chín rồi. Bấm nút saute, cho nồi nấu nước cho sôi lên rồi mới bắt đầu cho khuôn bánh vào để hấp. Nước sôi rồi, Vân cho khuôn bánh vào. Đặt cái vỉ này lên trên để bỏ thêm khuôn thứ hai vào. Hấp 2 khuôn cùng một lần cho nhanh. Gạt vang lên trên để khóa khí lại và thiết định cho nồi nấu 1 phút. Bấm nút manual rồi bấm dấu trừ này để giảm thời gian xuống còn 1 phút. Hấp 1 phút ở áp suất cao ha.
Vân đợi khoảng 10 phút thì van khí trên nắp đã rớt xuống. Lúc này mở nắp ra được rồi. Đó, bột bánh trong như vậy là bánh chín tốt rồi ha. Để bánh cho nguội rồi Vân mới cắt bánh. Bây giờ Vân làm bánh màu xanh lá dứa. Vân dùng cái cúp đo lường để đong 300g khoai mì cho các bạn xem ha. Cân 300g thì sẽ chính xác hơn là đong bằng cúp như thế này. Một cúp đầy như vậy. Và cúp thứ hai. Cúp thứ hai chỉ hơi vơi vơi vậy thôi ha. Là 300g khoai mì. Cho vào máy xay sinh tố. 1/4 cúp màu lá dứa. Cho đường vào. Nếu thích bánh ngọt hơn thì cho thêm đường. Vân dùng 3 muỗng đường, bánh ra chỉ ngọt nhẹ thôi. Và khi ăn rắc muối mè lên là vừa ăn, vì trong muối mè cũng đã có đường rồi. Một tí xíu muối. 3 muỗng canh bột năng, 30g bột năng. Cho hết vào cối máy sinh tố. 2 muỗng canh nước cốt dừa. Xay cho mịn rồi cũng cho vào 2 khuôn đã được xịt dầu. San cho bằng bề mặt. Cũng vậy, nấu một ít nước trong nồi sôi lên trước rồi Vân mới cho bánh vào hấp. Hấp ở áp suất cao 1 phút và để nồi tự hạ áp suất hoàn toàn mới mở nắp là bánh chín vừa khéo. Cối máy này Vân đã rửa sạch phần khoai màu lá dứa rồi ha. Bây giờ Vân xay khoai màu hoa đậu biếc. Cho 300g khoai mì còn lại vào. 1/4 cúp nước màu hoa đậu biếc. 3 muỗng canh đường. Một tí xíu muối. 3 muỗng canh bột năng. 2 muỗng canh nước cốt dừa. Bột bánh xay xong là sẽ mịn và sệt như vậy. Vân rất thỏa mãn với công thức và cách hấp nồi áp suất. Bánh ra có độ dẻo và dai rất là vừa khéo. Màu hoa đậu biếc trông nhạt vậy nhưng khi nấu chín rồi thì bánh ra khá là đậm nên các bạn cẩn thận ha. Nấu sôi 1 cúp nước rồi mới cho bánh vào hấp và hấp ở áp suất cao 1 phút rồi để nồi tự hạ áp suất. Bánh tằm ngon là không thể thiếu vị cơm dừa tươi, sực sực, béo béo bám xung quanh bánh tằm. Dừa càng già thì cơm càng dày và cứng, khó cạy. Vân gõ xung quanh vỏ dừa làm cho cơm dừa long ra, sẽ dễ cạy hơn một tí. Rồi Vân sẽ cho vào máy bào sợi cho nhanh. Hoặc dùng cái đồ bào dừa bằng tay bào sợi ra cũng được. Gọt bỏ lớp vỏ màu nâu bên ngoài cơm dừa này trước ha. Vân dùng phụ tùng bào sợi này của máy KitchenAid để bào cho nhanh. Cơm dừa tươi bào ra sẵn rồi trữ tủ đông để dành làm bánh rất là tốt. Bánh hấp chín để nguội và cắt được rồi. Vân sẽ cắt bánh ra từng sợi và lăn bánh vào tô cơm dừa bào. Bánh màu trắng này thì chỉ có vị nước cốt dừa. Bánh chín vừa nguội tới thì rất là dẻo và dính, nên phải lăn bánh với dừa bào thì bánh mới hết bị dính với nhau. Bánh này Vân làm để trong tủ lạnh ngày hôm sau ăn vẫn ngon nha. Trộn bánh với dừa cho dừa bám đều lên xung quanh bánh. Dừa bám càng đều xung quanh bánh thì bánh sẽ không còn bị dính nữa. Màu xanh này là bánh tằm vị lá dứa, nước cốt dừa ha. Bánh rất là mềm, rất là dẻo và cũng rất là dính. Nhưng lăn bánh qua dừa rồi rắc muối mè lên là bánh sẽ không còn chín chùm lại nữa. Còn đây là bánh tằm vị cốt dừa màu hoa đậu biếc. Màu xanh của bánh khi chín rồi sẽ ra đậm như vậy. Nếu thích màu xanh nhạt hơn thì phải giảm lượng hoa ít hơn với lượng Vân đã dùng ha. Giống con tằm nhã tơ nên được gọi là bánh tằm. Vân trộn 3 màu bánh tằm lại với nhau rồi sẽ dọn lên ăn ha.
Lót cái lá sen cạn này để che cái vỏ dừa bể cho thêm phần tử tế. Trước khi ăn, rắc muối mè đậu phộng lên trên và dùng thôi. Vân hy vọng các bạn đã thích video và bấm nút like cho video món bánh tằm của Vân. Đừng quên đăng ký theo dõi kênh để nhận video món Việt ngon nhà làm từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.